hoàn toàn tính năng định vị trong nền của iPhone 11. Sau những phàn nàn về việc iPhone 11 và iPhone 11 Pro liên tục theo dõi vị trí ngay cả khi người dùng đã tắt dịch vụ định vị, Apple đã cho phép vô hiệu hóa trong phiên bản iOS 13.3.1, XU1, sử dụng công nghệ định vị bằng sóng radio tầm ngắn có tên gọi Ultra Wideband, UWB, băng tần siêu rộng. Bởi vậy, một thiết bị được trang bị chip U1 có thể xác định khoảng cách chính xác giữa nó và các thiết bị khác trong cùng một không gian. iPhone 11 hiện đang sử dụng hệ thống này để tăng cường khả năng kết nối và chia sẻ dữ liệu của AirDrop. Khi cả hai smartphone đều được trang bị chip U1, AirDrop trên điện thoại này sẽ ưu tiên điện thoại kia ở vị trí đầu tiên trong danh sách chia sẻ tập tin. Ngoài ra, chip U1 còn hỗ trợ chuyển file giữa các thiết bị nhanh và chính xác hơn. Tuy nhiên, theo Apple, công nghệ này bị cấm ở một số quốc gia. Do vậy, iPhone cần phải liên tục thu thập dữ liệu vị trí cục bộ để biết người dùng có ở trong khu vực UWB được phép bật hay không. Từ iOS 13.3.1, người dùng đã có thể tắt hoàn toàn chip U1 trong cài đặt của iOS. Nếu bạn lo ngại về việc sử dụng chip U1 trên iPhone, hãy làm theo các bước đơn giản dưới đây. Bước 1. Mở ứng dụng Settings trên iPhone. Bước 2. Di chuyển xuống dưới và chọn phần Privacy. Bước 3. Chọn tùy chọn Location Service. Bước 4. Chọn tiếp tùy chọn System Service từ danh sách. Bước 5. Tìm tùy chọn Networking và Wireless và sau đó tắt công tắc nằm bên cạnh nó. iOS sẽ yêu cầu bạn xác nhận việc tắt vị trí cho mạng và mạng không dây. Bạn chỉ việc bấm nút xác nhận để vô hiệu hóa hoàn toàn chip U1 và iPhone sẽ không còn liên tục theo dõi vị trí của bạn. Chú ý, khi tắt con chip này, iPhone cũng sẽ không còn sử dụng dịch vụ định vị để tăng cường khả năng kết nối Wi-Fi và Bluetooth. Nếu muốn kích hoạt lại chip U1, bạn chỉ việc làm theo các bước tương tự như trên nhưng ở bước cuối cùng bạn hãy bật công tắc Networking và Wireless thay vì tắt nó. Cảm ơn các bạn đã xem, đừng quên bấm nút đăng ký miễn phí để được cập nhật những thông tin mới nhất.